Hello. Now let's review your previous lesson. Cô chào các bạn nhé. Bây giờ cô trò Hồng Đăng sẽ cùng nhau ôn tập lại nội dung bài trước. Unit 2. I always get up early. I always get up early. How about you? How about you? Hi Quân, you're up early. Hi Tom, yes, I always get up early. How about you? Me too. Me too. I get up early and I always have a big breakfast before I go to school. Good idea. Good idea. What do you do in the afternoon? What do you do in the afternoon? After school, I usually do my homework. After school, I usually do my homework. So do I. So do I. And I often talk with friends online. I can see that. Haha. Các bạn lưu ý này, chỗ này rất nhiều bạn đọc sai cái từ này ạ. Talk, chứ không phải text nha. Talk. Talk with friends online. And I often talk with friends online. Okay? Usually. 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 Usually do my homework. Usually. Usually. Okay? Next one. Các bạn lưu ý ạ. Have a big breakfast. Have a big breakfast. Okay. Now let's move on next part. Chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang phần tiếp theo. Phần này là phần mẫu câu ạ. Khi cô giáo muốn biết các bạn làm gì vào các buổi trong ngày, buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều, buổi tối ạ, thì cô giáo sẽ đặt câu hỏi với what do you do? Có thể là in the morning, có thể là in the afternoon, có thể là in the evening. Thì mẫu câu cô giáo đã hướng dẫn rất cụ thể rồi, được chưa ạ? Bây giờ cô giáo sẽ ôn tập lại cho các bạn cách đọc từ thôi. Always, usually, often, sometimes. A. Morning. Morning. Always brush my teeth. Always brush my teeth. Morning. Usually do morning exercise. Usually do morning exercise. Afternoon. Afternoon. Often cook dinner. Often cook dinner. Evening. Evening. Sometimes watch TV. Sometimes watch TV. Sometimes watch TV. Ok. Nào, các bạn lưu ý ạ, rất nhiều bạn đọc là brush từ này ạ, nó không đọc là brush đâu ạ. Brush. Brush my teeth. Brush my teeth. Ok. Exercise. Exercise. Ok. Rồi, bây giờ cô trò chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang phần tiếp theo ạ. Đó là phần lesson 2. Ở lesson 2 thì chúng ta học cách hỏi và trả lời về tần suất, hay nói khác là số lần ai đó làm việc gì đấy, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ ôn tập nội dung bài thoại như sau. Look, listen and repeat. What are you doing, Linda? What are you doing, Linda? I'm surfing the internet. I'm surfing the internet. What are you looking for? What are you looking for? I'm looking for some information. I'm looking for some information. What kind of information are you looking for? What kind of information are you looking for? It's for my English project. It's for my English project.
How often do you come to the library? How often do you come to the library? Once a week. Shh, I'm busy. Ở phần này các bạn lưu ý cách phát âm của các một số từ ạ. Surfing the internet. Surfing the internet. Information. Tuyệt đối không đọc là information các bạn nhé. Information. Information. What kind of? Các bạn nối âm cho cô ạ. What kind of? What kind of information? What kind of information? Project. Không đọc là project, nó không đọc như vậy ạ. Project. Project. Library. Library. Once. Once. Once a week. Once a week. Đã nối âm ạ. Once a week. Được chưa ạ? Rồi các em luyện đọc bài hội thoại trong sách của mình nhé. Nghe thật kỹ cách phát âm của các từ ạ. Now let's move on part 2, point and say. Chúng ta chuyển sang phần thứ 2, đó là point and say. Về mẫu câu, khi cô giáo muốn biết số lần hay nói cách khác là tần suất em làm một việc gì đấy thì cô giáo sẽ hỏi với từ để hỏi how often. How often do you? Sau đó đến việc mà các em làm. Cô giáo muốn biết tần suất em học cùng bạn thì cô giáo sẽ hỏi how often. How often do you study with a partner? Đúng không ạ? I study with a partner every day. Được chưa ạ? Cái mẫu câu cô giáo đã hướng dẫn cụ thể chi tiết trên lớp và các bạn đã thực hành rồi. Đúng không ạ? Bây giờ cô giáo chỉ hướng dẫn ôn tập lại cách đọc các từ và cụm từ ở đây thôi ạ. Các bạn nghe thật kỹ và chúng ta thực hành nhé. Study with a partner. Study with a partner every day. Study with a partner every day. Go to the library. Go to the library. Go to the library once a week. Once a week. Go fishing. Go fishing once a month. Once a month. Ride a bicycle. Ride a bicycle to school. Ride a bicycle to school twice a week. Twice a week. Ride a bicycle to school twice a week. Okay? Rồi, các bạn đọc lại nhé. Study with a partner every day. Rất nhiều bạn đọc là study hay là cái gì đấy, các bạn tuyệt đối không đọc như thế ạ. Study. Study with a partner every day. Go to the library once a week. Go fishing once a month. Ride a bicycle to school twice a week. Đó, các bạn hãy dừng video của cô giáo lại và chúng ta sẽ tự luyện đọc bài hội thoại cũng như mẫu câu. Được chưa ạ? Goodbye. Cô giáo sẽ kiểm tra các bạn trên lớp vào buổi chiều thứ 5 nhé. Tạm biệt các em.